Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 227, sau khi giao chiến một trận ác liệt với Bỉ Đông, Đường Tam cuối cùng cũng dùng tới khả thần tam xoa kích. Và ngay khi thi triển thức thứ nhất, vô định phong ba, Đường Tam đã khiến Bỉ Đông phải ôm hận khi cầm chân được 8 người mạnh nhất trên chiến trường. Nhờ cơ hội đó, Sử Lai Khắc Thất Quái cùng Độc Đấu La và Dương Vô Địch nhanh như chớp đã dốc toàn lực tấn công đối thủ và giành lại lợi thế. Và ngay khi trúng một đòn này, toàn bộ đám phong ảo đấu la cùng hồn đấu la của Võ Hồn Đế Quốc đều bị trọng thương không hề nhẹ. Tuy vậy, Độc Đấu La và Dương Vô Địch trong tình thế lưỡng bại câu thương, thân thể của bọn họ thương thế cũng không kém. Còn ở phía dưới chiến trường, sau khi Bỉ Đông ra lệnh cho hai quân đoàn thiện chiến nhất xuất quân, đại quân Võ Hồn Đế Quốc cùng ngay lập tức lấy lại lợi thế. Không chỉ vậy, nhân cơ hội này, Bỉ Đông còn lập tức sử dụng ma chú triệu hoán khiến quân sĩ của Thiên Đấu Đế Quốc tử thương vô số, thiệt hại là cực kỳ nghiêm trọng. Từ cuối cùng, để ngũ hồn kỹ phát động, Bỉ Đông đã lập tức trói buộc Đường Tam ở bên trong. Sau đó, nàng cũng liền tung đòn công kích mạnh nhất là không gian tiên liệt chi tâm huyền trảm đánh thẳng về phía Đường Tam. Ở phía bên kia, đối diện với một đòn này, vùng tam xoa kích trong tay, bộ kích thứ ba, nhất cứ bất phản phóng thẳng về phía Bỉ Đông, còn bản thân Đường Tam, giờ khắc này, anh ấy đã không thể làm gì nữa. Còn Bỉ Đông nhìn tam xoa kích phóng tới, nàng đã liền thi triển hồn kỹ thứ 9, bất tử chi thân, trực tiếp đón đỡ tam xoa kích. Thế nhưng, đúng vào giờ các Đường Tam tuyệt vọng đón chờ một kích toàn lực đánh tới, thì ở phía dưới mặt đất, Tiểu Vũ dưới trạng thái vô địch kim thân đột nhiên xuất hiện. Chắn trước người nàng chính là thân xác của ma cùng đấu la khi trước bị nàng đá cho nát bét. Trong khoảnh khắc va chạm, trước người Đường Tam, thân thể ma cùng đấu la nổ tung ra thành vô số mảnh vụn bay tứ tán. Còn Tiểu Vũ, nàng bị bắn ngược về phía sau, rất may đã được Đường Tam đón đỡ. Còn Bỉ Đông, khi tam xoa kích phóng tới thân thể nàng, nó lập tức phá nát cơ thể nàng thành từng mảnh vụn, sau đó đâm mạnh vào từng thành Giáp Lăng Quan, gây chấn động cả một vùng. Thế nhưng sau đó, thân thể Bỉ Đông cũng rất nhanh đã lại hồi phục như ban đầu. Nhìn Đường Tam, nàng cười lạnh nói: "Đường Tam, không có thần khí, người căn bản không phải là đối thủ của ta, mà Thiên Đấu Đế Quốc mất đi ngươi, bọn chúng sẽ không thể ngăn cản chúng ta được nữa. Hôm nay, ta xem ngươi có thể làm gì." Ở phía bên kia, ôm Tiểu Vũ vào trong lòng mình, Đường Tam vô cùng đau xót. Thế nhưng cũng rất may nhờ có ma cùng đấu la chắn trước người, sau đó còn có vô địch kim thân bảo vệ, Tiểu Vũ lúc này mới an toàn. Nhìn chiến trường phía dưới, Đường Tam cũng liền hô lớn kêu gọi Sử Lai Khắc Thất Quái cùng những vị cường giả ở phía dưới, tuyệt đối không thể để cho Bỉ Đông có cơ hội ra tay phát động ma chú triệu hoán tấn công binh sĩ, điều này sẽ khiến thương vong càng ngày càng lớn. Ở phía xa, đại sư cũng hiểu điều này, ngay lập tức ông liền tung ra con bài tẩy của mình. Và chỉ trong giây lát, nhận lệnh đại sư, Phong Tiểu Thiên cực kỳ ngầu lòi để dẫn theo hàng trăm ngọc viên tinh anh trong ngọc viện Sử Lai Khắc đã lao lên tấn công về phía các quân đoàn của Võ Hồn Đế Quốc. Lúc này, dưới sự xuất hiện của những tinh anh, đại quân Thiên Đấu Đế Quốc đã ngay lập tức áp đảo đại quân Võ Hồn Đế Quốc. Ở phía xa xa, chứng kiến thế trận đang dần bị áp đảo, Bỉ Đông đã lập tức ra lệnh cho đội quân hồn sư yểm trợ đại quân xúc về Giáp Lăng Quan. Và ngay khi nghe thấy mệnh lệnh tới từ Bỉ Đông, ở trên tường thành, một mảng mưa tên đã phóng xuống, nhắm thẳng về phía đại quân Thiên Đấu Đế Quốc. Còn những binh lính tới từ Võ Hồn Đế Quốc, bọn họ giống như vỡ trận, toàn quân cứ thế chạy thật nhanh về phía tường thành Giáp Lăng Quan. Ở phía bên kia, đại quân Thiên Đấu Đế Quốc như được mùa, ngay lập tức bọn họ đã liền lao theo truy đuổi đám binh lính Võ Hồn Đế Quốc. Thế nhưng cũng chính vào lúc đó, bọn họ đã mắc phải cái bẫy của Bỉ Đông sắp xếp từ trước. Ở trên tường thành không chỉ có mưa tên bắn ra, hàng ngàn quả cầu lửa mang theo sức mạnh kinh người cũng ngay lập tức phóng thẳng xuống phía dưới, khiến toàn quân Thiên Đấu Đế Quốc trở nên tán loạn. Bọn họ cũng ngay lập tức quay đầu bỏ chạy. Phía xa xa, chứng kiến chiến cuộc thay đổi đột ngột, Khoa Long Nguyên Soái cũng ngay lập tức hô lớn kêu gọi toàn quân giữ vững trận hình, không được tạo nên hỗn loạn. Còn Đường Tam, ngay sau khi chứng kiến đại quân không ổn, anh ấy cũng ngay lập tức ra lệnh cho toàn quân rút lui nhanh chóng. Sau đó, anh ấy cũng lập tức cùng với tất cả mọi người nhanh chóng lùi về. Còn Bỉ Đông, sau khi ra lệnh toàn quân rút lui, nàng cùng những tên phong hào đấu la đi theo cũng đã trở lại thành Giáp Lăng Quan. Đứng trên tường thành, Bỉ Đông vô cùng căm phẫn. Nàng thề nếu đánh lại lần nữa, nàng nhất định sẽ tính toán kỹ hơn. Đến đây thì hết tập 228 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.